Sau đây là kết quả xổ số Cần Thơ thứ tư ngày 25 tháng 9 năm 2024. Giải 8 trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 3, 8. Giải 7 trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 2, 4, 5. Giải 6 trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 8963-6031-7396. Giải 5 trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 9406. Giải 4 trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 54138-2557-49373-64493-34632-72482-49976. Giải 3 trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 73786-44669. Giải nhì trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 77003. Giải nhất trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 73082. Giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 6, 1, 4, 9, 2, 0. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 6, 1, 4, 9, 2, 0.